Haigawi Đà Lạt Flower Garden, mình đang ở vườn hoa thành phố Đà Lạt nha cả nhà. Rất tuyệt vời. Many flower and the weather is so nice. Thời tiết lạnh lạnh nha cả nhà. Rất nhiều hoa. Haigawi going the flower garden. Mình đang vào bên trong vườn hoa thành phố nha cả nhà. Địa điểm du lịch nổi tiếng. I got very beautiful inside. Mình đang vào bên trong, cổng vào thì rất đẹp nha cả nhà. So beautiful, many flower. Rất nhiều hoa và nhiều mẫu trang trí khác nhau. Hình lá cờ Việt Nam. Wow, many flower. Rất nhiều hoa, nhiều màu khác nhau nha cả nhà. With a beautiful garden, một công viên hoa rất đẹp. With a beautiful horse, một chú bé ngựa rất dễ thương nha cả nhà. Hai cây many rose, vườn hoa hồng vang nha cả nhà. Beautiful flower garden, một vườn hoa rất đẹp và một cối xay gió. Hai gà many flower, rất nhiều hoa hai bên đường nha cả nhà. So beautiful, rất đẹp, mình xin giới thiệu với cả nhà. Các bạn có thích không? Many beautiful place, mọi nơi đều mọi cảnh khác nhau. Mọi nơi đều rất đẹp và nhiều hoa. Không khí thật tuyệt vời. Hai gà so beautiful. Rất đẹp nha cả nhà. Hai gà the weather is cold and the sun amazing. Không khí mát, thời ánh nắng ấm nha cả nhà. Hi guys, we at the Fresh Garden Đà Lạt. Mình đang ở công viên Fresh Garden rất nổi tiếng ở Đà Lạt nha cả nhà. With the flower garden, mình đang ở công viên hoa Fresh Garden Đà Lạt, rất nhiều hoa. So beautiful, many flower. Nơi đây trang trí như một tiên cảnh nha cả nhà. Mình đã ở trên một đồi hoa và rất nhiều cảnh đẹp. Hai guy with the farm and the flower, một vườn hoa tím nha cả nhà. So many flower, một vườn hoa rất lớn và rất đẹp. Hai guy we at the angel wing, mình đang ở đôi cánh thiên thần nha cả nhà. Mình đang ở trái tim vòng hoa nha cả nhà. Hai gà very big farm, rất vườn hoa siêu lớn luôn nha cả nhà. Mọi nơi đều có hoa và rất đẹp khác nhau nha cả nhà. Hai gà many different flower. So beautiful. À, mình sẽ đi một vòng tròn cho mọi người xem nha. Hai gai beautiful heart, mình đã vào bên trong nha cả nhà. Hình trái tim giữa vườn hoa là mình đã vào một cặp mèo tình yêu rất tuyệt vời. Hai gai is love cat.
many flower inside. Hai guy in the hand inside, vòng tay tình yêu nha cả nhà. So beautiful, một cánh vườn hoa rất nhiều hoa. Hai guy we at the coffee shop in the fresh garden, mình đang ghé quán cà phê fresh garden nha cả nhà. The drink so amazing and beautiful place. Có nhiều cảnh trong quán cà phê lắm nha cả nhà. Hai guy in the coffee, many beautiful with the hot. And in front the mountain, so amazing. So many people come here. Rất nhiều người đến đây nha cả nhà.